Tập 37. Theo lệnh của ngài, mọi con mương xung quanh núi Hổ Đầu đều đã được chặn nước đầy đủ. Tối hôm qua, ta đã bắt được một con cá thuộc đội Bát Lộ bên Tài Phong. Chỉ vài thao tác đơn giản vậy thôi đã khiến Bát Lộ quân ở Hổ Đầu núi chạy không kịp thở rồi. Tôi thật sự phục mấy người. Quá đỉnh luôn. Thực ra tôi làm mấy việc này chỉ là chiêu trì hoãn thôi. Chiêu trì hoãn. Tôi hiểu rõ Chu Vệ Quốc mà. Mọi thứ đang làm. Dù gì đi nữa, tôi tin Chu Vệ Quốc sẽ tìm ra cách xử lý trong thời gian ngắn nhất. Tất cả những gì tôi làm bây giờ chỉ để đội đặc nhiệm của tôi có thêm thời gian. Tôi muốn họ trong thời gian ngắn nhất làm quen với những chiến thuật hoàn toàn mới này. Thưa Chúa, xin lỗi vì tôi bất kính. Tôi nghĩ rằng dù không có đội đặc nhiệm này, chỉ cần Chúa tự mình chỉ huy, tiêu diệt toàn bộ Bát Lộ quân ở Hổ Đầu núi cũng là chuyện trong tầm tay. Ngài quá không hiểu Chu Vệ Quốc rồi. Khi tôi chưa hoàn toàn tin tưởng vào đội đặc nhiệm của mình, tôi không thể ngăn được hắn đâu. Nghe báo cáo của Triệu Giác xong, tôi có một ý tưởng. Trận này, nếu mục tiêu chỉ là một trạm pháo của giặc thì quá nhỏ mọn rồi. Đã đánh thì đánh một trận ngược dòng luôn. Một khi đã quyết, tôi sẽ dùng toàn bộ tiểu đoàn 1 để lật ngược thế trận. Một tiểu đoàn, một trung đội, một đại đội và đội một trực thuộc do tôi chỉ huy, phụ trách dọn sạch trạm pháo giặc. Trung đội 3, đại đội 3 cùng đội nhỏ khu 6 phụ trách mai phục viện binh giặc từ hướng đông bắc. Đội nhỏ khu 7 và 8 giả tấn công cứ điểm giặc hướng đông bắc. Đại đội 2, 3 mai phục viện binh từ phía tây tới. Đại lực phái người thông báo chú lão đại ở Thanh Phong trại. Có thịt ăn thì đừng quên bạn bè nha. Rõ. Có tín hiệu. Nhanh phản hồi đi. Tiến Tài. Đi, xuống gặp khách cùng tôi. Rõ. Trung đội trưởng viên đúng không? Tôi là Chu Vệ Quốc. Nghe danh ngài đã lâu. Hôm nay gặp thật sự không như nghe tên tuổi thôi. Trung đội trưởng viên vất vả rồi. Thân ở trại giặc, lòng hướng về mặt bộ này cũng cực nhọc cho mấy người rồi. Tôi Viên đại cương hồi trước còn tệ hơn heo chó, lại quên tổ tiên là phản quốc. Nếu không nhờ Chu Vệ Quốc cho chúng tôi cơ hội tự làm lại, chắc giờ này chúng tôi là hồn ma dưới lưỡi kiếm quý quân rồi. Ngài đã giúp chúng tôi nặng như núi. Nhưng có lệnh, tôi Viên đại cương tuyệt đối không dám chần chừ. Dù có lệnh giờ cầm vũ khí ra đánh với giặc. Trung đội trưởng Viên, việc đánh giặc đã có chúng tôi lo. Mấy người có vai trò đặc biệt. Chúng tôi cần nội ứng như các người bây giờ. Chu Vệ Quốc lệnh sao? Chúng tôi làm vậy, không ngần ngại. Sinh mạng 37 anh em chúng tôi đã giao cho Bát Lộ quân rồi. Có một việc cần ngài giúp. Xin Chu Vệ Quốc chỉ thị. Tôi cần bộ quân phục các người đang mặc. Quân phục của chúng tôi. Đúng, chỉ cần Chu Vệ Quốc lệnh, chúng tôi không dám cãi lời. Tôi sẽ cho anh em chuẩn bị ngay, mang quần áo thay đến cho ngài. Chu Vệ Quốc, các người có phải đi dọn trạm pháo giặc phía bắc không? Sao ngài lại nghĩ vậy? Nghe nói tối hôm qua, quân của quý binh ở trạm pháo phía bắc bị thua một trận. Tôi đoán theo cách quý binh hành xử, chắc chắn sẽ không bỏ qua trạm pháo đó đâu. Thông báo các đơn vị, kế hoạch thay đổi, nguyên vị chờ lệnh. Rõ. Trung đội trưởng Viên, cảm ơn. Có chuyện gì vậy? Chu Vệ Quốc phục của chúng tôi không cần nữa sao? Triệu Giác, đi trinh sát lại. Sao vậy? Một trung đội trưởng quân giả còn đoán được rằng ta sẽ trả thù trạm pháo của giặc. Chẳng lẽ Takashi Taijun không đoán nổi sao? Chưa trinh sát rõ tình hình địch là lỗi của đội trực thuộc chúng ta. Vậy thì tôi dẫn một phân đội đi trinh sát lại lần nữa. Đi. Phân đội 1, xuất phát. Đội trực thuộc vừa kết thúc lần trinh sát mới nhất.
Trạm pháo giặc mà chúng ta định tấn công, bề ngoài không thấy gì bất thường. Nhưng khi chúng tôi đi vòng qua trạm này, tiếp cận 2 trạm khác, phát hiện rất nhiều lính giặc và quân giả bên đường. Để tránh đánh động, chúng tôi không chỉ cần trinh sát, chỉ để lại vài người giám sát động tĩnh của chúng. Kết quả trinh sát lần này đã rõ ràng, giặc đã bố trí phục binh. Điều đó có nghĩa là chúng rất có thể đã biết kế hoạch tác chiến của ta. Trung đội trưởng, nếu giặc có phục binh, thì trận này chúng ta đánh thế nào đây? Báo cáo chỉ huy, thưa ngài, mọi thứ đã chuẩn bị xong. 11. Vất vả rồi, cảm ơn chỉ huy khen. Được phục vụ thiên hoàng là nhiệm vụ của tôi. Thực sự cảm thấy lo lắng và kính trọng. Thưa chúa, xin lỗi vì tôi hỏi hơi vô lễ. Tôi muốn hỏi, làm sao ngài chắc chắn Chu vệ quốc sẽ trả thù trạm pháo của chúng ta? Trận tối hôm qua, mặc dù chúng tôi không có số liệu thương vong cụ thể từ Bác Lộ quân, nhưng theo báo cáo từ trạm pháo đó, lính Bác Lộ tấn công bất ngờ không chỉ có 5 súng máy nhẹ, mà còn có cả cối ném lựu đạn. Chỉ vì khoảng cách hơi xa, trạm pháo mới không thiệt hại nhiều. Theo trình độ trang bị của Bác Lộ quân, đơn vị có cối ném lựu đạn ít là cấp đại đội. Một đợt tấn công cấp đại đội bị đánh bật, chắc chắn Chu vệ quốc tổn thất không nhỏ. Theo tôi hiểu về Chu vệ quốc, hắn sẽ không chịu thiệt thòi. Đó là tính cách của hắn, khó mà thay đổi. Nếu Chu vệ quốc có thể đến trực tiếp, thì lại tiện cho chúng ta. 11. Đừng xem thường Chu vệ quốc. Đối phó hắn, chúng ta không được lơ là. Chúa quá lo. Một trạm pháo đủ sức tấn công cả một đại đội Bác Lộ quân. Cộng với lực lượng rút từ 2 trạm gần đó, chúng ta có thể tập trung một trung đội, cộng thêm chúa tự bố trí. Dù Bác Lộ quân do Chu vệ quốc chỉ huy trực tiếp, chúng ta vẫn sẽ chiến thắng rực rỡ. 11. Làm việc là ở con người, thành công là ở trời. Kế hoạch dù chi tiết, chưa đến phút cuối chưa biết kết quả ra sao. Họ biết kế hoạch tác chiến, không có nghĩa là họ biết hướng tấn công chính của chúng ta. Nếu tôi là Takashi Tajun, tôi sẽ dùng trạm pháo làm mồi nhử, bởi vì trạm đó mới là đối tượng dễ bị trả thù. Giặc nghĩ trước, cho rằng hướng tấn công chính của ta là trạm pháo. Mọi bố trí của chúng đều xoay quanh trạm pháo đó. Nhưng nếu hướng tấn công chính của ta không phải vậy, thì bọn giặc đánh một cú như đánh vào bông, không có tác dụng gì cả. Đúng vậy. Chúng ta cần làm rối tình thế, càng rối càng tốt. Từ giờ bắt đầu, chia làm 4 phân đội. Phân đội 1 chịu trách nhiệm giả tấn công trạm pháo phía đông bắc của giặc. Phân đội 2 giả tấn công trạm pháo phía bắc. Chú lão đại, đội của cậu là phân đội 3. Các cậu chịu giả tấn công phía tây, hiểu chưa? Trung đội trưởng, toàn là giả tấn công thôi mà. Chỗ nào là chủ công đâu. Địch không động, tôi không động. Địch mà động, tôi sẽ đi trước. Đội trực thuộc, phân đội 1 do tôi chỉ huy, chúng tôi làm đội dự bị. Đợi khi trận đánh nổ ra, chắc chắn sẽ lộ hướng tấn công chính. Được, mọi người chuẩn bị xuất phát. Lớp trưởng, cậu nói Bác Lộ tối nay thật sự đến à? Tôi biết sao được. Thái quân còn bắt tụi mình nằm rình ở đây, nằm suốt 4-5 tiếng đồng hồ. Bảo mai phục thì mai phục, Thái quân cũng nằm phía sau bọn mình. Cậu còn muốn gì nữa? Lớp trưởng, nếu Bác Lộ không đến, chẳng phải bọn mình vất vả một trận sao? Cậu nói nhiều quá. Cậu thật sự muốn Bác Lộ đến hả? Cậu tưởng Bác Lộ dễ đối phó sao? Một khi Bác Lộ thật sự đến, tôi để cậu đi tiên phong luôn. Chúa, tình hình thay đổi. Hướng Thái Phong, vòng ngoài núi Hổ Đầu. Hàng rào thứ nhất, trạm 16, 17, 18, 3 trạm. Hàng rào thứ hai, trạm số 10, đồng loạt bị Bác Lộ tấn công ồ ạt. Vì lực lượng bị rút ra phục vụ mai phục, nên trạm 16, 17, 18 đều yêu cầu tăng viện. 3 trạm cùng lúc bị tấn công. Điều đó có nghĩa là không có chủ công. Đúng là mánh lưng lẹo tráo trở.
Vệ quốc, tôi biết cậu không dễ bị lừa. Chúa, hướng tấn công chính của Bác Lộ chưa rõ. Ta phải làm sao đây? Chờ xem tình hình. Đoàn trưởng, giả tấn công 3 trạm, xác nhận trạm giặc phía Bắc và Đông Bắc. Chỉ có hơn 20 người phòng thủ, lính giặc bên đường không có động tĩnh gì. Takashi Jun thật sự bình tĩnh, không mắc mưu. Nếu giặc không mắc mưu, bước tiếp theo chúng ta làm sao? Giặc không mắc mưu thì đánh thật luôn. Thông báo phân đội 1 và 2. 40 phút nữa, giả tấn công biến thành tổng công nhanh nhất có thể, chiếm tất trạm pháo và cứ điểm của giặc. Ngoài ra, thông báo quân ở Thanh Phong trại cũng rút lui sau 40 phút. Trước khi rút, nhớ cài mình ven đường. Còn bọn giặc mai phục ven đường thì cứ để bọn chúng mai phục. Đoàn trưởng, chúng ta rút luôn à? Chiếm 2 trạm, tiêu diệt 40-50 tên giặc. Trận này không uổng công. Nếu đánh tiếp, thắng thua khó nói. Nghe tôi, rút. Rõ. Chúa, 15 phút trước, trạm 17, 18 báo cáo. Bác Lộ tấn công dữ dội bất ngờ. 5 phút trước, bọn chúng mất liên lạc với tổng hành dinh. Hiện tại chúng tôi đang cố liên lạc gấp. Không cần liên lạc nữa. 2 trạm đó đã bị Bác Lộ chiếm. 10 phút thôi. Một trạm pháo. Tốc độ nhanh khủng khiếp. Trong thời gian ngắn vậy, chiếm 2 trạm. Chắc chắn là lực lượng chủ lực của Bác Lộ. Chúa, xin lệnh cho lực lượng mai phục xuất kích. Sai một ly, mất cả bàn cờ. Chúng ta đánh giá thấp quá sức chiến đấu của Bác Lộ núi hổ. Một trung đội tập trung không đủ cho tác chiến. Cho họ lập phòng tuyến tại chỗ, đề phòng Bác Lộ tấn công. Chúng ta không tấn công à? Tấn công. 11. Xin hỏi mục tiêu tấn công của chúng ta ở đâu? Tôn Tử có nói, biết mình biết người, trăm trận trăm thắng. Chỉ biết mình mà không biết người, thắng 1 thua 1. Vệ quốc, lần này cậu thắng rồi. Không biết lần tới gặp nhau sẽ ra sao. Sau 9 ngày liên tục tìm kiếm và dọn dẹp, với cái giá 14 người hy sinh, tiểu đoàn huấn luyện, tiểu đội công binh cuối cùng đã dọn sạch toàn bộ mình giấu của giặc trong căn cứ. Hoàn toàn dọn sạch. Cuộc sống của dân làng Hổ Đầu Sơn cũng trở lại bình thường. Nhưng trong quá trình gỡ mình, thậm chí sau khi mình đã được dọn hết, trong một thời gian không ngắn, các tiểu đoàn đóng ngoài Hổ Đầu Sơn liên tục va chạm với các đội nhỏ của giặc, ngoại trừ vài lần hiếm hoi có sự tham gia của đặc công. Còn lại mỗi trận va chạm, đội nhỏ của giặc gần như rút lui dễ dàng. Điều này khiến các tiểu đoàn trưởng tức điên. Tham mưu trưởng, có trận nào đặc công tham gia kết quả khác biệt rõ rệt không? Vì vậy, mỗi tiểu đoàn trưởng đều muốn mỗi tiểu đoàn được trang bị một phân đội trực trung đoàn. Mỗi tiểu đoàn một phân đội. Nắm chặt nắm đấm mới ra lực lượng. Không chỉ vậy, vì Takashi Taju và một đội đặc nhiệm bí mật có khả năng thâm nhập cực mạnh, tôi đề nghị điều động thêm trung đoàn. Tiểu đoàn 3, đơn vị mạnh tăng cường hỏa lực và cùng đặc công tạo thành một đội. Do Sawaigo trực tiếp chỉ huy là lực lượng phản ứng nhanh để ứng phó các tình huống khẩn cấp có thể xảy ra trong căn cứ. Báo cáo, vào đi. Báo cáo, vừa nhận thông báo từ cấp trên. Theo tin đáng tin cậy, quân Nhật ở Hoa Bắc sẽ tiến hành một chiến dịch quét lớn tại các căn cứ kháng chiến Hoa Bắc. Yêu cầu các căn cứ tăng cường cảnh giới. Hiểu. Chờ sau về sẽ họp ngay. Cuộc họp lãnh đạo quân sự căn cứ Hổ Đầu Sơn. "11, mời vào." Thưa chỉ huy, lệnh từ tướng Okamura gửi đến. Đọc đi. Takashita, toàn bộ quân khu đều đặt nhiều kỳ vọng vào cậu. Nhưng đến giờ, đội đột kích vẫn chưa lập được công trạng.
Khác xa với mục tiêu ban đầu khi thành lập đội đột kích, cũng phụ lòng tin khi ra đi, giặc Cộng Hổ Đầu Sơn dùng một góc đất cản trở quân Hoàng đáng kể. Dù không ảnh hưởng lớn đến tổng thể, nhưng sợ chỗ khác bắt chước, gây nên phong trào chống Nhật lan rộng ở Hoa Bắc. Với tài cậu, quản lý việc trấn áp Hổ Đầu Sơn không phải dùng dao mổ gà, mà là phòng xa. Sau khi đội đột kích được rèn luyện qua thực chiến, còn có nhiệm vụ quan trọng khác. An ninh Hổ Đầu Sơn giao phó cho cậu, mong cậu suy nghĩ kỹ và hành động. Ngày chiến thắng, tôi sẽ trực tiếp đón cậu. Chúc vận may dài lâu. Quân đội Đại Nhật Bản. Tư lệnh quân khu Hoa Bắc, Okamura Yasuji, ngày 29 tháng 4, Showa thứ 17. Về lệnh của tư lệnh Okamura, không biết Miyamoto có ý kiến gì? Bẩm tư lệnh, về tổng thể chiến lược, phải do chỉ huy cấp cao nắm toàn diện. Nhưng người hiểu rõ tình hình chiến trường nhất là chỉ huy tuyến đầu. Vì vậy khi tác chiến, nên trao cho chỉ huy tuyến đầu quyền phát biểu nhiều hơn. Thưa ngài, xin lỗi tôi vô lễ. Tôi cho rằng tư lệnh Okamura, lệnh này hơi làm quá mức. Hơn nữa việc can thiệp chỉ huy tuyến đầu, chỉ huy tác chiến như vậy, không tương xứng với trách nhiệm của một tư lệnh quân khu. 11. Hãy chú ý lời nói của mình. Rõ chưa? Những gì Miyamoto nói ra chính là điều hắn nghĩ trong lòng. Ngài tư lệnh không hiểu rõ đâu. Về lực lượng Bắc Lộ quân ở núi Hổ Đầu ấy cũng chẳng hiểu gì về tên Chu vệ quốc này. Nhưng mà, thưa ngài trung tá, ngài biết mà. Dạ, tôi biết. Cả đoàn trưởng Konoe cũng biết luôn. Chu vệ quốc, người này không hề đơn giản. Giờ ngài tư lệnh Okamura đã ban chỉ thị rồi. Tôi đoán đội đột kích của ta chắc sắp có hành động lớn. Thời gian tới sẽ có biến đấy. Chẳng phải các phân đội đột kích đang liên tục tập kích quân Bắc Lộ ở núi Hổ Đầu đó sao? Chưa tính là hành động à? Đó chỉ là để kéo dài thêm chút thời gian cho chúng ta thôi. Hành động thật sự thì vẫn chưa bắt đầu đâu. Ý ngài là sao? Thưa trung tá Miyamoto này, quân nhảy dù của chúng ta tập luyện đến đâu rồi? Sân bay Hoàng Gia Bình chỉ có 3 máy bay vận tải. Mỗi lần cùng lắm chỉ chở được 3 đội lính. 3 phân đội à? Vậy thì gửi đi 3 đội 1, 2, 3 đi. Ra lệnh cho họ chuẩn bị sẵn sàng. Lúc nào cũng có thể nhảy dù tác chiến. Rõ. Ngài chỉ huy, đoàn trưởng Konoe mời ngài đến bộ chỉ huy của ông ấy. Có việc cấp cần bàn. Được. Anh lui xuống đi. Rõ. Cái ông Konoe này, lần này lại muốn bàn chuyện gì đây? Ông ta xưa giờ chưa từng chủ động mời tôi bao giờ, mà lần này lại ngoại lệ. Chắc chắn có chuyện lớn rồi. 11. Anh đi cùng tôi đến doanh trại của ông ta nhé. Tuân lệnh. Báo cáo đoàn trưởng, Takashita và Miyamoto đã đến. Mau mời vào. Takashita. 11. Không ra đón từ xa, thật thất lễ quá. Mời vào, mời vào. Takashita, mời ngồi. Trà ngon thật đấy. Xem ra Takashita đúng là có duyên với trà rồi. Đây là trà ở núi Thanh Nguyên. Loại trà này có cái tên nghe rất hay, gọi là Vũ Vụ Cơ, nàng công chúa sương mưa. Mấy lá trà này nè, mỗi lá đều cong cong như lông mày thiếu nữ vậy. Núi Thanh Nguyên cảnh đẹp nước trong thật đấy.
Xem ra đoàn trưởng đúng là người hiểu trà lắm đây. Nhưng mà nói về cảnh đẹp thì Thanh Nguyên vẫn còn thua xa núi Hổ Đầu. Không biết ngài đã từng uống trà mới ở núi Hổ Đầu chưa? Hay là Mimo thiếu tá đã từng nếm thử rồi sao? Đoàn trưởng nhầm ý của Miyamoto rồi. Ý của anh ta là chỉ cần chúng ta cùng đồng lòng, muộn nhất sang năm là có thể uống được trà mới do núi Hổ Đầu sản xuất rồi. Tuyệt vời, tuyệt vời. Vậy thì nhờ hai anh Takashita và Miyamoto giúp tôi sớm tiêu diệt hết Trung Quốc ở núi Hổ Đầu. Rồi chúng ta cùng thưởng trà nơi đó nhé. Tiêu diệt Bắc Lộ quân ở núi Hổ Đầu không phải chuyện ngày một ngày hai đâu. Takashita nói rất đúng. Nhất là tên Chu vệ quốc đó rất khó đối phó. Hắn cực kỳ xảo quyệt, thật sự là cáo già luôn. Không biết lần này ngài đoàn trưởng gọi chúng tôi tới là có chuyện gì muốn bàn vậy? Khi cứ điểm Tây Quan thất thủ, trong tầng hầm của cứ điểm đó có chứa hơn 100 thùng thuốc lá đặc biệt. Thuốc lá đặc biệt á? Hơn 100 thùng lận ban đầu định để dùng cho chiến dịch mùa đông năm đó. Không ngờ một cứ điểm kiên cố như Tây Quan lại bị Bác Lộ quân chiếm mất. Hơn 100 thùng thuốc lá đặc biệt đó cứ thế rơi vào tay quân Bác Lộ. Báo cáo chiến đấu từ La Dương chẳng phải nói, sau khi Tây Quan thất thủ, kho ngầm cũng bị phá hủy hết sao? Nếu thật sự bị phá thì tốt quá rồi. Nhưng mà 4 tháng sau khi Tây Quan thất thủ, chỉ huy quân đóng ở Thái Phong và Thanh Nguyên đã gửi báo cáo lên, lần lượt nhận được thư từ Bác Lộ. Trong thư họ nói rõ ràng rằng hơn 100 thùng thuốc đặc chủng kia đang nằm trong tay quân Bác Lộ. Bác Lộ nói vậy và bọn họ tin luôn. Cùng với lá thư còn gửi kèm ống thuốc hoàng số 1 loại đặc chủng. Không biết chuyện mà ngài lữ đoàn trưởng nói với việc muốn bàn với chúng tôi có liên quan gì nhau nhỉ? Ngài Trúc Hạ, mời xem. Ra lệnh cho lữ đoàn hỗn hợp Lại Dương trước 10 pơ 5 phải quét sạch quân Bác Lộ ở núi Hổ Đầu và cho phép sử dụng thuốc đặc chủng hồng số 1 nếu cần. Tư lệnh quân Nhật Bản Hoa Bắc Okamura Yasuji ngày 29 pơ 4 Chiêu Hòa 17. Ngài Okamura cho phép tôi sử dụng thuốc đặc chủng trong chiến dịch với Bác Lộ. Nhưng Bác Lộ đang có thuốc hoàng số 1 trong tay. Đây là điều tôi rất lo lắng. Ý ngài lữ đoàn trưởng là trước khi tấn công Bác Lộ ở Hổ Đầu, anh dẫn đội đặc công đi trước, tìm chỗ Bác Lộ giấu thuốc hoàng số 1 và phá hết đi, để họ không trả đũa. Tôi biết không có quyền điều động đội anh, nhưng vì các chiến sĩ của đế quốc, tôi tha thiết mong anh giúp. Xin anh nhận lời. Tôi biết điều này nguy hiểm, nhưng vì danh dự đế quốc, tôi thật sự nhờ cậy anh. Xin hãy chấp nhận. Ngài lữ đoàn trưởng nói quá rồi. Trúc Hạ à, tôi hiểu lần này khó khăn và nguy hiểm cỡ nào. Nhờ cậy anh rồi. Xin cân nhắc kỹ nhé. Thời gian gấp quá. Ngài lữ đoàn trưởng, cho phép tôi chuẩn bị để Trúc Hạ trực tiếp ra tay. Chắc chắn chiến dịch này sẽ thắng toàn diện.
Cục diện ở Hổ Đầu Sơn sẽ hoàn toàn thay đổi. Mời uống trà. Ngài Lưu chủ, tại sao lúc nãy đồng ý với ông ta vậy? Đội đặc công đâu phải trực thuộc ông ấy. Nhưng vì an nguy hàng ngàn chiến sĩ, dù không nhờ, chúng ta cũng phải gánh trách nhiệm. Thuộc hạ hiểu rồi. Nhưng ngài nghĩ chúng ta đã sẵn sàng chưa? Cậu nghĩ tư lệnh sẽ cho ta đủ thời gian chuẩn bị à? Chính điều đó tôi cũng lo. Dù có chuẩn bị xong, làm sao biết bác lộ giấu thuốc ở đâu? Nhiệm vụ của chúng ta không chỉ là tìm và phá thuốc. Quan trọng hơn, phải phá sở chỉ huy Triệu Trang của họ và gây hỗn loạn bên trong. Ngài hiểu chứ? Còn nữa, phải phá sở chỉ huy Triệu Trang của họ và tạo rối loạn trong hàng ngũ bác lộ. Vậy ngài nghĩ Hổ Đầu Sơn sẽ có biến số gì nữa? Trước hết, tư lệnh Okamura sắp triển khai đánh bác lộ Hoa Kỳ, còn là phó tham mưu trưởng quân Quang Đông và sư đoàn trưởng sư đoàn 2. Ông ấy nổi tiếng với việc triệt hạ lực lượng kháng chiến. Lần này chắc chắn thắng to, sẽ đánh mạnh bác lộ Hoa Bắc và dọa quân ở Hổ Đầu Sơn. Điều thứ hai, ta tiến vào Hổ Đầu Sơn, bác lộ sẽ không ngờ được. Ta không đi theo mấy lối núi, mà từ trên trời rơi xuống. Về hiểm địa Hổ Đầu Sơn, chẳng khác gì đường băng. Và địa hình ta có thể nhờ trinh sát bằng không quân để nắm được. 11. Cậu phải hiểu, tính đến giờ, chúng ta vẫn chưa chiếm được lợi thế gì từ Chu Vệ Quốc. Cậu hiểu không? Thuộc hạ hiểu rồi. Điều thứ ba, cậu biết vì sao trong đội đặc công, từ đầu đến giờ, chúng ta chưa từng chiếm lợi thế từ Chu Vệ Quốc. Thuộc hạ hiểu rồi. Điều thứ ba, chính là cậu biết tại sao trong đội đặc công tôi sẽ chọn các phân đội 1, 2, 3. 3 phân đội đó sao? Lưu chủ, hình như ngay từ lúc đội đột kích vừa mới thành lập đã đặt ra yêu cầu tác chiến cao hơn cho phân đội 1, 2, 3 rồi. Vì vậy trong toàn bộ đội đột kích, 3 phân đội 1, 2, 3 có năng lực chiến đấu mạnh nhất. Tôi nghĩ đó cũng chính là lý do Lưu chủ chọn 3 phân đội này. Cậu nói đúng, nhưng chỉ là một phần, chưa phải lý do chính. Xin Lưu chủ chỉ rõ thêm. Bởi vì 3 phân đội này nói tiếng Trung giỏi nhất. Lưu chủ định lấy gậy ông đập lưng ông đúng không? Vệ Quốc, tôi thật sự rất muốn biết, là đội đặc nhiệm của cậu nói tiếng Nhật giỏi hơn, hay đội đột kích của tôi nói tiếng Trung giỏi hơn? Lão Chu, lão Trương, tôi về rồi đây. Về rồi à? Trương Nhân Kiệt đâu rồi? Đi Triệu Trang rồi. Cái gì? Lại đi Triệu Trang nữa à? Không có việc gì mà suốt ngày chạy qua đó làm gì? Anh ta nói trường tiểu học ở Triệu Trang thiếu giáo viên nên qua đó dạy thay cho bọn trẻ. Trương Nhân Kiệt này làm chủ nhiệm to thế, mà còn thích kiêm nhiệm làm thầy giáo tiểu học nữa. Tôi thấy ngày nào anh ta cũng chạy qua Triệu Trang, chưa chắc là thật sự vì dạy học đâu. Cậu nói vậy là có ý gì? Không có gì. Không có gì. Hai người cứ tiếp tục bận việc đi. Vệ Quốc, có vài lời tôi phải nói với cậu. Cậu nói đi. Chuyện giữa cậu và Trần Di không thể cứ kéo dài mãi như vậy được. Chuyện này để sau hãy nói đi. Tôi thấy Trương Nhân Kiệt cứ hay qua Triệu Trang dạy thay, thật ra là nhắm vào Trần Di đấy. Lúc này, tôi nghĩ cậu, Trương Sở, lòng tốt của cậu tôi hiểu. Nhưng bây giờ thật sự không phải lúc để nói mấy chuyện này. Những chuyện kiểu này, đợi kháng chiến kết thúc rồi hẳn nói. À đúng rồi. Lúc tôi vừa vào đã thấy hai người đang chỉ trỏ trên sa bàn. Lại có hành động mới gì à?
Gần đây máy bay trinh sát của bọn Nhật cứ lượn lờ quanh chỗ ta. Trong lòng tôi thấy không yên. Biết sao giờ? Cậu mà kiếm cho tôi được 2 khẩu pháo cao xạ, tôi đảm bảo bắn rơi máy bay ngay. Cậu cho tôi 100 lính đặc nhiệm. Tôi còn bắt luôn cả thiên hoàng cho cậu xem. Nói mấy cái đó có tác dụng gì đâu. May mà chỉ là máy bay trinh sát, chứ bom thì mệt to đấy. Dù là trinh sát, chúng ta cũng không được chủ quan. Có chuyện rồi. Bọn Nhật đã ra tay với căn cứ Ký Trung. Tình báo nói rằng Okamura Yasuji vừa điều động hơn 5 vạn quân tinh nhuệ Nhật, đích thân mở cuộc càn quét căn cứ Ký Trung. Chủ lực của ta không kịp đột phá, tình hình hiện giờ cực kỳ bị động. Chúng còn điều cả bộ đội cơ giới và thiết giáp đánh chúng ta ở vùng đồng bằng Ký Trung. Lực lượng ở Ký Trung thương vong rất lớn. Lão Chu, lần này để anh đoán trúng rồi. Hơn 5 vạn quân Nhật đánh vào Ký Trung. Lần này bọn Nhật đúng là chơi tất tay. Xem ra chúng cho máy bay trinh sát bay dò xét chúng ta. Chắc chắn có âm mưu cả. Trương Sở, cậu lập tức dẫn một đại đội đến Triệu Trang. Bảo ủy, chính ủy và chủ nhiệm Trương, Trần Di lập tức sơ tán. Rõ. Các phân đội, báo cáo tình hình hạ cánh. Báo cáo, phân đội 1 12 người đã hạ cánh an toàn. Tập hợp xong, phân đội 2, 12 người hạ cánh an toàn. Tập hợp xong, tình hình phân đội 3 thế nào? Phân đội 3 11 người hạ cánh an toàn. Còn một người mất liên lạc. Có đội viên nói đã thấy anh ta sau khi nhảy khỏi máy bay. Dù không mở được như bình thường. Tìm thấy xác chưa? Đội 2 đang đi tìm rồi. Khu vực rơi rộng như này, tìm một cái xác giữa núi non kiểu này thì khó lắm. Hơn nữa thời gian của ta không còn nhiều. Truyền lệnh của tôi, hủy nhiệm vụ tìm kiếm, rút quân ngay. Rõ. Chỗ ta đang đứng cách về phía bắc 4 km là một ngôi làng nhỏ. Tiến thêm 8-9 km nữa về phía chính là mục tiêu đầu tiên trong nhiệm vụ này. Triệu Trang. Tôi biết rồi. Các anh đều là tinh anh của đế quốc. Nhưng tôi phải nhắc mọi người rằng chúng ta đang ở sâu trong vùng núi Hổ Đầu. Một đội quân đơn độc, không có tiếp tế hậu phương. Đối thủ sắp tới của ta đông hơn ta gấp mấy lần. Được huấn luyện bài bản, chiến đấu cực kỳ giỏi. Họ còn có một đội đặc công. Sức chiến đấu không hề kém chúng ta. Nên tôi mong mọi người hãy tôn trọng đối thủ của mình. Đừng để mắc sai sót. Chỉ cần phạm một lỗi thôi, cả nhiệm vụ có thể thất bại, và thậm chí gây nguy hiểm cho mạng sống của đồng đội. Rõ chưa? Rõ. Đổi trang bị ngay. Chôn hết dù xuống đất. 10 phút nữa xuất phát. Mục tiêu Triệu Trang. Rõ. Nghiêm. Nhìn sang phải. Nghĩa. Nhìn thẳng. Nghĩa. Trung đoàn trưởng, chính ủy đại đội huấn luyện phát hiện một xác chết trong rừng gần làng Tà Đường. Mọi người xem thấy kỳ lạ nên mang xác về Làng Dương để trình báo. Mời trung đoàn trưởng và chính ủy đến xem. Đi. Qua đó xem thử. Rõ. Trung đoàn trưởng, chính ủy, xem đi. Tất cả mấy thứ này đều lấy từ trên người xác. Dân, nhiều thứ bọn tôi chẳng biết là gì. Thấy lạ nên mang hết tới đây luôn.
Người Nhật. Sao lính Nhật lại xuất hiện ở làng Tà Đường mà còn mặc quân phục của ta nữa chứ? Từ hôm qua đến nay, khu Tà Đường có máy bay Nhật nào bay qua không? Có. Sáng nay ấy, bọn tôi đều nghe thấy tiếng máy bay Nhật. Nghe khác hẳn mọi khi. Bay thấp hơn, tiếng ồn cực lớn. Hình như còn hơn một chiếc nữa. Lại là nhảy dù à? Lại còn cải trang nữa. Tên này đúng là cáo già. Lão Chu, ông nói gì thế? Đội đặc chiến của Trúc Hạ Tuấn đã vào núi rồi. Cái gì? Vào núi rồi á? Sao chúng ta không hay biết gì hết? Vì bọn chúng không đi từ mặt đất, mà là từ trên không. Trên không. Ông càng nói tôi càng rối não đó. Nhìn đi. Đây. Chẳng lẽ đây là dù? Âm thanh mấy chiến sĩ nghe được không phải máy bay trinh sát của, mà là máy bay vận chuyển của tụi nó. Nhìn vào vết thương thì có vẻ khi nhảy dù, cả dù chính lẫn dù phụ đều không bung, nên mới chết tại chỗ. Lão Chu, giờ ta làm gì? Bảo đại đội 3 và đội trực thuộc tập hợp ngay. Rõ. Thủ trưởng, làng Tà Đường gần Triệu Trang lắm. Mục tiêu của bọn Nhật chắc chắn là Triệu Trang. Hơn nữa lần này rất có thể chính Trúc Hạ Tuấn đích thân dẫn đội. Tôi phải tự mình đối phó hắn. Làng Dương giao cho ông trông coi. Phải hết sức cẩn thận. Nếu cần thiết thì cứ rút trước cũng được. Rõ. Đại đội 3 và đội trực thuộc đã tập hợp xong ở đầu làng. Xin chỉ thị. Lão Chu, cẩn thận đó, ông cũng vậy. Xuất phát. Đội 1, bí mật thâm nhập trước. Rõ. Đội 2, đội 3 bao vây toàn bộ khu làng. Yểm trợ đi, nhanh lên. Dạ, rõ. Yểm hộ. Biết rồi, hiểu luôn. Báo cáo trung đoàn trưởng, đây chính là chỗ bọn tôi phát hiện xác lính Nhật đó. Triệu Kiệt, lần này đội đặc chiến của tụi Nhật ước chừng có vài chục tên. Vài chục người lận hả? Tụi nó đáp xuống làng Tà Đường. Chắc chắn mục tiêu là khu Triệu Trang. Chuẩn luôn. Tôi cũng nghĩ là Triệu Trang. Bà con và ủy ban huyện đều đã rút khỏi đó rồi. Phen này tụi Nhật có bộ đánh hụt rồi. Nhưng mà tụi nhỏ Nhật này không dễ chơi đâu. Tôi sợ tụi nó đó nha. Kiểu gì rồi cũng mò ra. Chủ ủy ban huyện đã rút tới thôi. Cậu nói đúng đấy. Giờ việc cấp nhất của ta là phải xác định rõ quân số của tụi nó, với lại tăng cường cảnh giới trên không nữa. Không thể để tụi nó thả thêm quân tiếp viện xuống. Trung đoàn trưởng, giờ làm sao mới biết được tụi Nhật có bao nhiêu đứa đây? Gần đây có chỗ nào trống trải không? Có. Cách đây tầm 500 mét về phía bắc. Giờ chia đội hình chiến đấu. 6 người một nhóm. Vừa tìm vừa tiến lên. Rõ. Trung đoàn trưởng, có biến rồi. Dù đào hết ra. Đếm kỹ số lượng. Rõ. Theo tôi. Rõ. Báo cáo. Phát hiện tổng cộng 36 cái dù. Liên lạc viên có mặt. Báo ngay cho chính ủy. Nói rằng có một đội 36 tên Nhật đã vào núi. Bảo chính ủy ra lệnh dưới danh trung đoàn. Thông báo toàn quân, đội khu, dân quân. Phải để kỹ mấy nhóm từ 10-30 người hoặc mấy đội nhỏ. Mặc quân phục bắt lộ quân mới tin. Nếu phát hiện thì chặn tại chỗ. Hiểu chưa? Triệu Kiệt có mặt. Tập hợp đội trực thuộc và đại đội 3. Mục tiêu Triệu Trang. Xuất phát. Rõ. Toàn quân xuất phát.